Xăm mình rồi thí dụ em chịu không? Em lên chương trình này cha mẹ cũng có nói con cái làm ăn không được thôi mày đi xăm đây cho nó khỏe, thì chị biết gia đình nó đã như vậy rồi, còn khuyến khích con cái nữa. Thì nên con cái nó cảm giác là mình không có tốt cái chuyện đó, vừa nói chung là vừa hiện đại vừa cổ điển, vừa xưa vậy, truyền thống vậy. Không hiểu. Bạn gái bên này cũng được. Anh thấy cũng hiền lành, to khỏe. To khỏe. To khỏe hiền lành. Em sao? Người nhỏ con. Dạ hơi nhỏ con xíu. Ngồi thẳng lưng lên cho nó cao chút. Anh có ghét con gái xăm mình Không, nó càng khoái này hơn, nói chung là càng khoái. Người ta nói đủ thời gian có thể làm nhỏ đi tất cả, nhưng tình cảm hôm nay đến đây thì chắc chắn em sẽ dành hết cho em. Em xin kính chào quý khán giả. Em chào chị Quyền Linh và anh Cát. Dạ em xin lỗi, em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Không sao, chị Quyền Linh chào em và chào anh Cát Tường. Dạ em tên là Thanh Phương. Hiện tại là em đang làm kế toán công nợ tại một công ty bán vé máy bay ở Sài Gòn. Em sinh ra ở tại Bình Dương. Em chuyển lên Sài Gòn được mười mấy năm rồi. Hiện giờ là mình ở nhà ở đây luôn rồi. Dạ. Mời bạn trai. Mời bạn trai. Dạ em lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến anh Quyền Linh và chị Cát Tường cùng bạn kế bên kia và quý vị khán giả có mặt tại trường quay này. Lời chúc sức khỏe. Em tên là Hồ Tính Thành. Năm nay em 31 tuổi anh. Làm nghề gì? Dạ em hiện tại là nhân viên văn phòng anh. Bên kiểm soát nội bộ anh. Rồi. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Đến thời điểm này thì được 2 mối tình. Được. Thời điểm này thôi đó hả? Dạ. Mối tình dài nhất là bao lâu? Được 1 năm anh. Rồi, cũng chưa có dài lắm đúng không? Dạ. Rồi, mời bạn nữ. Em có trải qua 4 mối tình. 2 mối tình có thể là gọi cốt ghi tâm. Thì mối tình gần nhất là mới chia tay được 2 năm. Là khắc cốt đó hả? Dạ khắc cốt đó. Khắc cốt mà sao bô nó đi vậy? Dạ tại vì anh ấy không chung thủy. Không có ghi tâm, khắc có cốt. nghĩa mình chưa khắc ghi mà anh tâm. không có khắc. Dạ đúng rồi. Các bạn thì cũng đã trải qua nhiều mối tình rồi, một người 2, một người 4 rồi, cũng có kinh nghiệm tình trường rồi. Quan trọng là ta rút kinh nghiệm sau những cái mối tình đổ vỡ đó để chúng ta hoàn thiện hơn mối tình ngày hôm nay nha. Rồi. Điểm mạnh điểm yếu của bạn trai là gì? Điểm mạnh của em là thứ nhất là nấu ăn rất là giỏi, có nhiều các món nướng, món xào, các món lẩu. Nói gì đó hả? Tại Ngon vì quá. đa năng mà anh. Với hai nữa đặc biệt là có khéo với người già nít, thay tả cho con bé càng còn dữ nữa. Rất là giỏi. Dưỡng nít giỏi, Dạ. thay tả giỏi luôn. Không biết hút thuốc. Quá tốt. Dạ. Điểm yếu là gì? Điểm yếu của thêm thì nó nhiều và đặc biệt là mình không có được handsome lắm đâu. Nhưng mà bạn như thế này được rồi, rất man được rồi. Tôi đâu xấu quắc đây, tôi còn Chỉ làm cần gì men nữa là mà. chăm sóc bạn gái tốt, yêu thương chiều chuộng là phụ nữ Được như rồi, vậy là đúng. chịu rồi. Rồi mời bạn nữ, bạn có ưu điểm khuyết điểm gì? Gia đình của em thuộc người Bắc cho nên là em có thể nấu ăn được, quét dọn nhà cửa là chuyện bình thường. Dạ, nhược điểm của em là hay nóng tính. Chà, bên nói nhiều, bên nóng tính cũng mệt. Dạ, nóng nhưng mà em không có giận lâu. Em ví dụ những chuyện gì không quan trọng thì em không bao giờ giận lâu được. Mẫu người bạn trai mà em muốn tìm là người như thế nào? Dạ, cao 1m7, biết quan tâm chăm sóc cho em, biết nấu ăn càng tốt. Biết nấu ăn rồi đó. Dạ, thì đẹp trai là môi trái tim, mũi dọc dừa, mắt 2 mí. Thích vậy luôn á hả? Dạ em thích rõ ràng vậy luôn á chị. Ba mắt mũi miệng cái nào cũng đẹp nhưng mà gộp lại nguyên gương mặt không đẹp được không? Cái đó xem xét lại được chị. Nhưng bây giờ người ta không được đẹp lắm nhưng mà người ta chăm sóc em tốt, yêu thương em hết lòng, công việc ổn định thì em có cho người ta cơ hội không? Dạ có, nếu như vậy thì có. Tại vì những mối tình của em thì không có hay chăm sóc quan tâm em cho nên nè. Đó, Dạ. mình cần cái đó không? Dạ. Quan trọng là tính cách thôi. Đó. Đúng không em trai? Đúng rồi anh. Mẫu người bạn gái mà bạn cần tìm là như thế nào? Nói chung là cái tiêu chí của em là bạn nữ thì cao khoảng 50 trở lên, biết chịu khó công việc, biết được quan tâm lo lắng gia đình, biết quan tâm chia sẻ với người mình thương. Cũng đơn giản ha. Dạ. Em không thích phụ nữ ở chỗ nào? Cảm giác là phụ nữ đừng có dơ quá, Ở dơ, phụ nữ làm dữ dơ. kiểu mà phụ nữ mà làm công việc mình về sau đó họ cứ quăng đồ đạc tùm lum hết, họ không biết bê bộn. dọn dẹp á. Bê bối. Bộn chứ không phải ở dơ. Bê bộn bê bối thôi chứ không Ở có dơ là 2-3 ngày tao không tắm, tao đi làm vậy y nguyên vậy thì mới ở dơ. Dạ. bạn gái mình có cái điểm gì mình không thích ở người bạn trai? Dạ, nhậu cũng được nhưng mà đừng có lầy. Rồi không hút thuốc, không gia trưởng, không nên quá nghe lời mẹ. Không Nghe lời nên mẹ quá nhiều nghe khi lời mẹ nhiều hả? khi nghe lời mẹ nhiều quá mà không nghe lời vợ cũng. Trời Thì ơi. giờ lời ai đúng phải nghe chứ giờ Dạ mẹ đúng nói rồi, mà đúng rồi, thì phải dạ. nghe thôi. Dạ. Hello chị Cát Tường. Chào em, Ông Mai nhìn tôi dễ thương quá à. cảm ơn em. Em có nghe lời mẹ không?
Có chứ chị, cha mẹ mình lúc nào cũng có nghĩ đến vấn đề đó, còn cái đó là gia trưởng thì em không có rồi đó. Đúng rồi, em có nghe lời vợ không? Vợ thì tất nhiên phải nghe, rồi mình phải tôn trọng vợ chứ chị. Ví dụ bây giờ sự việc đó em thấy là có vẻ vợ em hợp lý hơn, thì em có dám đứng ra để mà khuyên mẹ là nên cho con chiều theo ý vợ con? Sẽ dùng hoàn cảnh chị. Bạn trai nói đúng đó, coi hoàn cảnh thế nào lúc đó sao. Mẹ đang nóng quá thì cũng phải lãng lãng bỏ đi chứ. Đợi hoàn cảnh nào thích hợp mình giải thích, Đúng rồi. thuyết phục, đúng không? Dạ. Mẫu người bạn gái bạn mong muốn có cái mẫu hình lý tưởng như thế Tự nào? giống chị Cát Tường càng tốt. Trời. Đặc biệt là đúng ra đồng tiền. Thích nhất là điều đó. Dẻo miệng quá ha. Bạn cao mét mấy? Em mới 65 mà chị. Bên đây muốn mét 7. Chết rồi, hết đủ tiêu Mang chí. dài 5 phân. Hết đủ tiêu chí chị ơi. Thôi được mà, có cái điều gì bạn tối kỵ, bạn không thích ở người phụ nữ không? Đừng nói nhiều quá, tại em còn hơi nói nhiều. Em nói nhiều em cho người ta nói. Phải, có người nói là chạy nghe chị. Coi như là em nói người ta phải nghe. Phải, ý là hạn chế hai bên nó cân bằng nhau là được rồi. Ví dụ người phụ nữ hiện đại nhuộm tóc giống như chị vậy nè, hay là xăm mình rồi, thí dụ em chịu không? Em lên chương trình này, cha mẹ cũng có nói con cái làm ăn không được thôi mày đi xăm đây cho nó khỏe. Thì chị biết gia đình nó đã như vậy rồi. Còn khuyến khích con cái nữa. Thì nên con cái nó cảm giác là mình không có tốt cái chuyện đó. Vừa nói chung là vừa hiện đại vừa cổ điển. Vừa xưa vậy, truyền thống á chị. Không hiểu. Tức là mình không có quan trọng vấn đề xăm mình. Sao cũng được, miễn có Sao người cũng tốt được, là được rồi, đúng không? Đúng rồi chị. Rồi. Đó là như vậy. Để anh qua coi đàn gái thế nào mà Cát Tường ở đây hỏi đàn trai dữ Trời vậy. ơi, thì xăm có nguyên con đại bàng chứ nhiêu. Dạ em chào anh. Anh bên kia thì không có đủ thước tất mà em thước 7. Dạ. Em có hụt hẫng không? Dạ hơi chút xíu. Xíu. Ở đây có vẻ cao to. Cao đấy. Ảnh thì nói có hình xăm không sao chứ. Dạ. Em có xăm không? Dạ có anh. Đâu? Dạ đây. À, Chữ mơm. chữ môn là mẹ. Dạ. Rất được, nhưng mà lý do tại sao mà em không thích ảnh nghe lời mẹ? Dạ không, nghe lời mẹ những điều đúng. Còn những điều ví dụ như là nhiều khi có bất đồng ý kiến hay gì, nếu như mà em đưa ra ý kiến cảm thấy đúng thì ảnh cũng nên nghe. Nhưng mà nghe nhưng mà tùy hoàn cảnh. Dạ đúng rồi, Đôi khi tùy áo hoàn cảnh. mặc sao qua khỏi đầu. Dạ đúng rồi. Đó cũng là một cái văn hóa truyền thống người dạ, Việt rồi. em không thể nào mà cãi lời cho người lớn Đúng được. rồi. Dạ. Có đôi khi thôi kệ lúc này nhường chút xíu đi. Dạ, đúng Cái qua rồi. thời điểm đó Dạ. bắt đầu mình từ từ thuyết phục cho Dạ. mẹ lắng nghe được Dạ. á. Dạ. Cha Ý mẹ của nào em cũng là thương vậy. con hết thôi, chỉ Dạ. muốn con tốt Đúng thôi. rồi. Dạ. Anh thấy anh bên kia chững chạc, nói năng cũng biết cách, cũng hợp lý ha. Dạ. Rồi thôi hai người có thể nói chuyện với nhau được rồi. Dạ, dạ. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đã. Được. Hôm nay em có đi với ai không? Dạ em đi với chị ruột. Dạ xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào quý khán giả đang xem đài. Chị thấy bạn trai bên này á thì về ngoại hình á thì nhìn cũng được. Được sao chữ được, yếu quá chị. Hơi nhỏ, những nét trên gương mặt á thì tương đối thôi. Chị thấy là bạn trai bên này cũng nhanh nhẹn. Nhưng mà hồi nãy không biết là bạn trai không có thấy giới thiệu là quê gốc, quê quán ở đâu, rồi nhà cửa như thế nào, ở đâu. Dạ, em ở Đồng Nai chị. Quê gốc ở đâu ạ? Gốc ở Đồng Nai luôn chị. Ở Đồng Nai luôn. Dạ, hiện tại em đang làm ở Bình Thạnh chị. Bây giờ Em thuê đang nhà hiện tại ở ở đâu? Quận Bình Tân đó chị, 597 ở đến giờ. Vậy là có nhà ở Bình Thuê Tân. nhà chị. Nếu như mà được á thì em cứ cho hai người có cơ hội để tìm hiểu. Em trai đi với ai? Dạ em đi với anh đồng nghiệp em. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Bạn gái bên này cũng được. Anh thấy cũng hiền lành, to khỏe. To khỏe. To khỏe hiền lành. Cảm ơn anh. Rồi hai bạn sẽ gặp gỡ nhau nhé. Nào, kéo màn lên. Xem cảm xúc của mình như thế nào nha. Dạ. Anh xin gửi bó hoa này tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Dạ. Ôi. Cảm ơn sự cảm ơn. Thấy anh sao? Người nhỏ Dạ con. hơi nhỏ con xíu. Ngồi thẳng lưng lên cho nó cao chút. Dạ anh, công việc cụ thể của anh là gì vậy? Công việc của anh là kiểm soát nội bộ, tức là kiểm soát những con số đó em. Ví dụ công ty là hôm nay là công ty có công trình là 10 tỷ. Anh phải kiểm tra số liệu 10 tỷ đó nó đi đâu, kiểm tra nó như thế nào. Và trong cái thời gian đó mình cũng kiểm soát con người nữa, về tác phong nhân viên làm việc. Vậy lương tháng của anh ổn định phải không anh? Đúng rồi, lương phòng thì ok. Dạ, anh làm công việc này được bao nhiêu năm rồi anh? Anh làm nếu mà giờ cống hiến thì cũng được gần 6 năm rồi. 6 năm. Anh nói anh thuê nhà ở Bình Tân. Đúng rồi, thuê nhà đã lâu lắm rồi. Dạ. Mà Thì thiếu có một nghĩa là người. anh làm ở Bình Thạnh là ở đâu rồi? Ngay dưới chân cầu Sài Gòn nè.
Ung Văn Khiêm á. Em cũng ở Bình Thạnh. Ở khúc nào? Khúc gần bến xe miền Đông á. Chỗ anh qua chưa được 15 phút à. Bạn trai có hướng lập nghiệp như thế nào không? Em thì nếu mà lấy vợ thì chắc em chuyển qua kinh doanh buôn bán á chị. Ý em nói bạn gái để bạn gái có thể là cảm nhận được cái trong tương lai đó mình vững vàng như thế nào thôi. Bởi vì đến bây giờ mình vẫn còn ở phòng trọ thì cái lo lắng điều đó, đúng không em gái? Dạ. Em có dự định sắp tới khoảng bao lâu nữa thì em có thể mua được một mảnh đất hay gì đó không? Ở thành phố thì em chưa chắc, các tỉnh lân cận thì Bình Dương thì mua được. Nhà anh có bao nhiêu người? Nhà anh có 6 anh em lận. Anh thứ mấy à? Anh là người thứ 3. Em thấy người đối diện thế nào? Cảm xúc bây giờ em ra sao? Em có thích hay không? Xinh, đáng yêu, nói chuyện dễ nghe nữa. Anh có ghét con gái xăm mình Không, cái càng phái này hơn, nói chung là càng phái. Người ta nói đủ thời gian có thể làm nhò đi tất cả, nhưng tình cảm hôm nay anh đến đây thì chắc chắn em sẽ dành hết cho em. Rồi, hết thời gian. Hiện tại cảm xúc của mình như thế nào và quyết định. Suy nghĩ thật kỹ sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 3. Hết thời gian. Một chàng trai cũng rất bản lĩnh trong giao tiếp, cũng nhanh nhạy, cũng có thể làm chỗ dựa cho bà xã tương lai rồi. Nắm tay nhau đi hai em. Xin phép nha chị. Chúc các bạn tìm được hạnh phúc. Em hồi nhỏ cũng gửi tặng anh. Anh cảm ơn ạ. Dạ. Dạ, bên nữ tặng con cái bóp ạ. Ví nó còn cái tác dụng đó là giữ tiền, giữ giấy tờ của mình. Con tên là Lê Thị Trúc Phương, năm nay con 23 tuổi. Con sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Công việc hiện tại của con là huấn luyện viên fitness, giúp cho tăng cân, tăng cơ, giảm mỡ, giảm cân. Rồi ngon. Vậy là hợp với cô Vân đó con. Cảm ơn Linh nha. Mời gia đình nhà trai kìa. Dạ, con xin chào chú Quyền Linh, là cô Hồng Văn, chào bạn nữ bên kia. Con tên là Nguyễn Trung Hiếu, năm nay con 26 tuổi. Hiện tại con là nhân viên giao nhận và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh quận 7 ạ. Quê con đâu Hiếu? Dạ, con người gốc Sài Gòn luôn ạ. Thôi, con có thể nói chút xíu ưu điểm khuyết điểm cho nhà gái nghe đi. Dạ, ưu điểm của con là đánh võ, đam mê thể thao, biết làm việc nhà chăm chỉ. Còn khuyết điểm của con là hát dở, rồi ngủ ngáy to. Rồi. Khuyết điểm vậy đó hả? Dạ. Ngủ ngáy to. Rồi còn mình sao, con nói luôn ưu điểm của mình đi. Dạ, ưu điểm của con là con rất là hòa đồng hoạt bát, con biết nấu ăn, và con là một người thiên về gia đình. Còn khuyết điểm của con là con rất là nóng tính. Con chỉ có được cái tật đó là ham ăn thôi. Ai mà giành của con sẽ cắn lại. Ai mà giành của con sẽ cắn rồi. Trời đất ơi. Rồi mấy người ngủ ngáy rồi con có khó chịu, con có nóng tính, con có binh người ta gái không? Dạ cô không có sao. Tại vì khi nào mà có ngủ ngáy thì con sẽ đeo tai nghe con ngủ. Tình duyên con làm sao? Dạ. Có mấy mối tình rồi? Dạ con thì cũng có 2 mối tình thôi. Mối tình đầu tiên của con thì là thời học sinh, quen bạn đó 9 năm. Thôi vậy cái mối tình đó là coi như hoàn toàn là học sinh đi, chỉ thích nhau thôi, đúng không? Đúng rồi. Dạ, mối tình thứ hai là năm đầu tiên con tốt nghiệp huấn luyện viên. Thì con với một bạn đồng nghiệp có tình cảm với nhau. Nhưng mà được mấy năm? Dạ cũng chỉ có 1 năm rưỡi thôi. 1 năm nhưng rưỡi. Mà cả hai đều có tình cảm với nhau nhưng mà không đứa nào nói ra hết. Bạn ấy nói con là trẻ con lắm, nít lắm, đừng có bồ yêu đương gì lúc này. Hy vọng là mối tình tiếp theo đây nè, mối tình sau khi mở rào á sẽ sâu đậm, đúng không? Dạ. Rồi mời em trai. Dạ, con thì con được 3 mối tình. Mối tình thứ nhất là thời học sinh, cái đó là chỉ cảm nắng thôi. Rồi tiếp theo. Mối tình thứ hai là cũng quen nhau cũng được một thời gian cũng khá dài, nhưng mà bạn gái thì đánh giá con là thiếu tinh tế trong tình yêu. Dạ. Mình quen nhau mấy năm con? Dạ cũng được 1 năm mấy 2 năm. Năm mấy 2 năm. Lúc mà hai đứa con đi xem phim á, coi tính giữa bộ phim á, thì bạn gái nói say qua nói anh ơi em lạnh quá. Thì con cũng thực tế con say qua em lạnh thì mang áo phát vô đi. Rồi xong rồi cái đi về là hai người im luôn. Rồi mối tình thứ ba con quen trên một cái trang web mà cũng hẹn hò á, nhưng mà xa về khoảng cách. Người gái đó ở ngoài Phú Thọ lận, trên xa quá trên hai người cũng không đi đến đâu hết. Bởi nếu bạn gái nói con em lạnh quá thì đó mình lấy cái áo khoác hay mình choàng vai bạn gái, mình ôm bạn gái vô cho nó ấm, như thế nó mới tinh tế chút xíu con ha. Dạ. Nhưng mà với Linh thì Linh nói là sao? Anh cũng lạnh nữa. Rồi sao? Thì hai người ôm nhau đỡ lạnh. Vậy đó. Con ơi con nhớ nha, học chú Linh nha. Nhà gái muốn tìm một nửa mảnh ghép của mình như thế nào nè?
Con chỉ muốn là bạn trai cao hơn con, yêu thương con, rồi hiểu cái công việc của con. Có thể là con có những lúc là con sẽ không có quan tâm bạn trai nhiều, con nhiều việc, với lại con phải chăm sóc khách hàng của con nữa. Con muốn cao khoảng nhiêu con? Cao hơn con khoảng 1m7 à. Con là mét nhiêu? Dạ con 1m60. Wow. 60 người ta 61 được rồi. 61, 62 hoặc 65. Ở nhà thì con rất là thương mẹ, và con chỉ có yêu cầu là bạn nam đó, bạn nam phải có hiếu với ba mẹ của bạn đó, vẫn là ba mẹ của con nữa. Rồi mình Rồi bên gia đình kia mình ba mẹ có ở chung không con? Dạ con thì nói chung là từ nhỏ con đã sống xa ba mẹ rồi. Ủa sao vậy? Ba con mất sớm từ lúc con trong bụng mẹ, cho nên mẹ con đi bước nữa. Lúc đó thì gia đình bên cha dượng cũng khó khăn, cũng gỡ con vô mái ấm ở quận 7 á. Con ở mái ấm hả? Dạ. Xong rồi con học rồi xong đi làm rồi tính hiện tại tính bây giờ luôn ạ. Rồi con vẫn ở mái ấm hả con hả? Dạ không, bây giờ con ra riêng con ở rồi ạ. Con ra riêng rồi? Dạ. Rồi có về thăm mẹ thăm con? Dạ, ba mẹ thì lâu lâu cũng về thăm, hay là con cũng điện hỏi thăm. Nhà con thì con có một mình con với một đứa em gái cùng mẹ khác cha. Con ở mái ấm rồi ra con sinh sống rồi con tự lập ở ngoài luôn con hả? Dạ. Trời ơi, hoàn cảnh nó cũng khó khăn á bà Mối. Chào con. Dạ, chào cô ạ. Rồi, vậy là có nghĩa là bây giờ thực ra là con rất khát khao có một mái ấm của riêng mình đúng không? Dạ, một đúng gia đình rồi. nhỏ. Cái người bạn nữ đó, đúng Bạn rồi. nữ thế con nào? muốn... Con nói cho Dạ. cô Vân nghe đi. Nói chung là biết quan tâm, chia sẻ, không cầu kỳ quá ấy. Biết chăm sóc ba mẹ này nọ. Thì bây giờ bên đây á, thì nhà gái cũng chỉ mong là con là cái người mà có hiếu thảo với cha mẹ hai bên. Bạn gái bên đây rất là thương mẹ của mình á. Vậy đơn giản rồi. Để cho tôi hỏi Đơn đàn gái giản, chút đúng xíu coi. Chào con gái. Chắc chắn bạn trai sẽ chăm sóc con tốt nè, thậm chí lo cho mẹ tốt nữa, bởi vì bạn trai bên đây thiếu thốn cái tình cảm gia đình. Mình có cảm xúc gì mà khi nghe mà bạn trai chia sẻ gì gia đình không? Con rất là cảm động về cái cuộc sống của anh, nhưng mà nếu như mà hôm nay chọn bấm nút thì về mặt ấm áp tình cảm của một gia đình thì chắc chắn là em sẽ đáp ứng đầy đủ luôn những cái mong muốn của anh bây giờ. Bù đắp cho anh đúng không? Bù đắp cho anh, tại vì anh tự lập từ lúc nhỏ ở mái ấm luôn tới bây giờ luôn, thì bạn trai cũng sẽ coi mẹ của bạn gái như mẹ ruột Chứ còn gì nữa. đúng không? Trước khi mà con tham gia chương trình thì ba có nói là nhà rộng lắm, nên anh có muốn về ở rể nhà con thì sẵn sàng. Trời ơi. Ba nói hả? Ba nói luôn? Dạ ba nói. Wow. Bạn trai thấy sao? Dạ con thấy dạ cũng được, vậy đâu quá tốt rồi. Hai đứa này nhìn mặt giống nhau nè. Bây giờ thì thôi hai đứa mở rào đi nha. Hai đứa trò chuyện luôn đi. Đúng rồi. Để cho có thể hiểu nhau hơn nào. Mở rào. Rồi Hiếu cứ chủ động nói chuyện Hiếu nha. Dạ. Mạnh mẽ lên nào, cố lên nào. Rồi mình tặng quà đi con. Đứng lên hai đứa tặng quà. Dạ. Anh chào em. Chào anh. Dạ Anh em có món có quà một cái tặng món em quà nhỏ cũng gửi tặng anh ạ. Anh Dạ. cảm ơn ạ. Dạ. Dạ viên nữ tặng con cái bóp ạ. Ví á, nó có một cái tác dụng đó là giữ tiền, giữ giấy tờ của riêng mình. Nhưng mà ví nó còn một cái tác dụng đó là con nói với anh đi, con nói với anh đi. gìn giữ cái người mà anh yêu thương nhất, anh Dạ. sẽ được để ở trong hình đó. Dạ. Dạ. Đấy, để Cái này một cái em, giùm cho. em không? Một cái hộp to, cái hộp nhỏ ha. Giao hàng mà ra cẩn thận lắm. Wow. Cái gì vậy Dạ. con? Anh cũng tặng cho con một cái túi á cô. Trời ơi Linh ơi, một cái túi, một cái bóp kìa Linh. Trời một ơi, cái cưng. nhỏ. Ngọt quá trời đất à. Một cái bóp lớn, một cái bóp nhỏ. Thì đó. Dạ, con tự tay làm một cái bánh rau câu hoa đậu biếc, con tặng cho cô Vân với lại chú Linh. Cảm ơn con, đưa chú Linh đi. Dạ. Huấn hảo của ổng luôn đó con. Dạ con gửi chú Linh. Ăn uống thuộc về chú con ơi. Dạ. Cảm ơn con nhiều. Này, chút vô chú ăn, trời ơi đẹp quá rồi. Dễ thương á. Anh có thể vừa hít đất và vừa hát một cái ca khúc nào đó để tặng cho chú Linh, cô Vân với em được không ạ? Trời ơi. Anh sẵn lòng hết đất, nhưng mà anh hát chắc cái trường quay nó bể luôn, anh hát dở lắm. Vậy thôi gì, hít đất cũng được ạ. Trời ơi, em muốn anh hít bao nhiêu cái? Vậy khoảng 20 cái thôi. Trời ơi nhiều quá, tốn thời gian quá con. 10 cái là con đánh giá được rồi. Dạ. 20 cái tội nghiệp mệt. Dạ. Vậy để anh hít cho em xem nha. Đó là con biết là người có sức khỏe hay không liền à ha.
1, 2, đó. Thấy khỏe đó, thấy Ok chưa? em Linh, ok không? Quá khỏe luôn á. Trời ơi. Thẳng thớm. Rồi 10 cái đủ rồi con. Ok. Cảm ơn anh ạ. Bên đây hát Nghỉ đi ngơi con, xong nhỏ nó thở hát. chút xíu. Thử Con coi. hát đi con. Hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi. Ở cạnh bên anh bình yên lắm, anh hiền lời ngâm áp. Cứ tiếp tục ngại ngùng thì ai sẽ là người đầu tiên nói ra? Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh? Hay đợi chắc chắn anh cứ lắng nghe tìm muốn gì, rồi nói cho em nghe một câu thôi. Dạ. Trời ơi, hay ha, hay á. Lần đầu tiên mà anh gặp em, anh cảm nhận em giống như người và bạn gái thứ hai của anh, cũng tròn trịa như vậy. Đó. Anh thì những cái chuyện mà việc nhà này nọ này, nói chung là anh thì ok, tại vì anh sống tự lập từ nhỏ cho nên những cái chuyện nhà đó anh làm rất là ok. Đó. Nhưng mà nấu cơm thì anh nấu dở á, nhưng mà anh chịu ăn thì được. Dạ, em cũng có một câu hỏi nhỏ là vì em rất là thích nuôi cuốn, gọi là nuôi chó con á. Thì hiện tại em cũng đang nuôi cho mình một con chó. Thì nếu như mà em với anh có tiến tới xa hơn thì không biết là anh có sẵn sàng hốt luôn cục mẹt của em về không ạ? Cái đó là không sao, anh cũng sẵn sàng, anh thích nuôi chó mà, tại vì chó là người bạn trung thành nhất của loài người mà. Dạ. Công việc anh thì nói chung là nó cũng rảnh. Một tuần em muốn gặp anh bao nhiêu lần thì anh cũng sẵn sàng chạy qua nhà em mà đón em để gặp em. Dạ thì công việc của em á, hầu như là em phải bận rất là nhiều buổi tối. Và nếu như mà sau dịch này á, thì em sẽ phải đi làm rất là nhiều vào buổi tối. Anh có thể đặt ngày trước, có thể em sẽ sắp xếp công việc, xin nghỉ có thể ở nhà, có thể đi hẹn hò với anh cũng được. Thì em chỉ là hơi ngại là vì em đi làm nhiều về buổi tối á, thì không biết anh có vấn đề là ghen hay gì không ạ? Không, cái chuyện đó là cũng không sao, tại vì mình tin tưởng lẫn nhau mình sống chứ ghen tuông này nọ quá. Nhưng mà con phải hỏi kỹ là khách hàng của em nam nhiều hay nữ nhiều. Mình nói mình không ghen, cái tự nhiên lúc mình ghen lồng ghen lộn lên mình quê nữa. Không cô, cái đó là tính chất công việc của bạn nữ thôi, mình con trai mình cũng phải hiểu. Cũng có đụng chạm va chạm chứ không phải là giỡn chơi đâu nghe. Nhờ câu hỏi của cô Vân, không biết là công việc của anh cũng có tiếp xúc nhiều khách hàng giống em không ạ? Công việc của anh là giao nhận cho anh cũng tiếp xúc trai gái có, nhưng mà giao xong rồi anh ký đơn xong anh về liền chứ anh không có ở đó. Em cũng có một chút ghen á, ghen văn hóa là lựa cái đúng mà ghen, chứ không phải là đụng tí gì em cũng ghen đâu ạ. Cái tính chất công việc của anh là tiếp xúc với những người trai văn phòng là nhiều, còn Vinh không tiếp xúc với gái rồi, em yên tâm chuyện đó. Dạ, hiện tại thì ba đang rất là hối về việc hôn nhân gấp, thì có thể cuối năm nay ba em đồng ý cho cưới luôn. Anh muốn tìm hiểu thì khoảng qua 1 năm nữa có thể mình sẽ tiến tới việc hôn nhân ạ. Anh thì anh sao cũng được, tại vì anh lúc nào anh cũng chuẩn bị trong cái tình huống này hết rồi. Dạ, ba ở nhà rất là mê cháu ngoại rồi. Dạ, ở nhà thì có cháu nội rồi, nhưng mà ba vẫn rất là thích mê cháu ngoại. Ủa rồi nhưng mà hôm nay là ba mẹ con có gửi gắm gì, có đến với chương trình hoặc đến với Hiếu, đến với tụi con không? Dạ có, mẹ con có gửi cái clip nhỏ gửi đến nhờ sự giúp đỡ từ cô Hồng Vân với chú Huyền Linh. Vậy hả? Đi chào chú Huyền Linh, chào cô Hồng Vân. Tôi là mẹ của Trúc Phương. Nhờ chú Huyền Linh với cô Hồng Vân giúp giùm hai người mai mối sao mà cho con tôi có đôi có cặp. Còn còn cháu trai cô không mong muốn gì hết đó, cô mong chỉ là cháu biết lắng nghe, biết ông biết bà, biết lẽ phải là cô mừng, cô vui. Mong cho hai đứa bấm hẹn cho có đôi với người ta. Trời ơi, dễ thương quá. Dạ. Hiếu nói gì với mẹ của bạn gái đi. Trước mắt là anh cũng cảm ơn mẹ em, nói về những lời chân thật đáy lòng của mẹ em. Anh đến đây là anh chỉ có một nhiệm vụ là bấm thôi, còn em thì em phải bấm nha, tại vì để cho hai chúng mình có cơ hội tiến tới và tìm hiểu với nhau nữa. Anh rất là tình cảm.
Anh là một người rất là hiền lành, đúng chuẩn con chọn cho con luôn. Vì con rất là thương mẹ, vì ở nhà thì con không có muốn mẹ con khóc, nên những cái lời nói của chính bản thân mình á có thể nói ra làm cho mẹ khóc. Nên khi mà con chọn cho con một người mà có thể cùng con sánh bước đi trong cái đoạn thời gian còn dài tới á, thì sẽ phải một người yêu thương mẹ con, hiểu được cảm nhận của mẹ con, hiền lành, đừng quá gia trưởng. Em thì em sợ gia trưởng, còn anh là sợ nhất là nước mắt của phụ nữ. Tại vì một người đàn ông á, mạnh mẽ nhất á, là phải bảo vệ được gia đình mình, là một gia đình lớn của vợ mình nữa, chứ không phải là bảo vệ chính bản thân mình đó. The Great Wave. Toshiba. Sau 3 tiếng đếm mình sẽ quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Số 2 là bấm vào đó Linh, cả hai đứa luôn á. Rồi Tiến lên. Chúc mừng nha. Rồi hai đứa có thể nắm tay nhau được rồi đó. Nào, hôm nay là một ngày rất là đẹp. Dạ 6 tháng đến 1 năm mà. Em chuẩn bị sẵn sàng mọi thứ chưa? Dạ em có nhà với Bình Phước rồi. Có nhà riêng luôn? Dạ không, nhà chung với ba mẹ. Tại vì em phấn đấu là vài năm nữa em sẽ về quê, sống ở quê luôn, ở Bình Phước luôn. Em tên là Võ Thành Nam, 27 tuổi, quê gốc ở Bến Tre và hiện tại sinh sống tại Bình Phước. Nghề nghiệp của em là nhân viên văn phòng. Em làm ở Bình Phước luôn hả? Dạ không, em đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh, học tập. Tức là quê Bình Phước. Dạ. Bây giờ sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Rồi, đó là sơ lý lịch trích ngang của đàn trai. Mời em đàn gái. Dạ, em xin chào quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay. Em xin chào MC Cát Tường và xin chào MC Quyền Linh và xin chào bạn nam bên kia ạ. Rồi, em tên gì? Dạ, em tên là Trần Nhật Thảo Vi. Thảo Vi. Dạ, em sinh năm 1993. Em sinh ra tại Kiên Giang và hiện đang làm kỹ sư phần mềm tại công ty DEK Technology ở thành phố Hồ Chí Minh nè. Quận mấy em? Dạ, quận 1. Rồi, mình ở quận 3, làm việc Dạ. quận 1. Dạ. Rồi, điểm mạnh điểm yếu của em là gì nè? Dạ, điểm mạnh của em là em hòa đồng, dễ tiếp xúc thân thiện. Với lại cũng thích tham gia các hoạt động từ thiện với các hoạt động xã hội. Rồi, còn điểm yếu của mình? Dạ, điểm yếu của em là em nấu ăn không có được ngon. Rồi em trai, em điểm mạnh điểm yếu của mình thế nào? Dạ, điểm mạnh của em là có thể chơi hầu hết tất cả các môn thể thao như là bida, bóng bàn, cầu lông. Có bida trong đó. Nói hồi lộn với chơi đánh bài nữa mệt. Dạ không, mà em không có hút thuốc gì là không đánh bài, không uống rượu luôn. Dạ không uống rượu, chỉ có uống bia. Rồi có tài lẻ gì không? Dạ em biết làm thơ với lại giải giọng cho Thanh Trì. Làm thơ? Dạ. Giải giọng luôn? Dạ. Rồi bây giờ thử cái coi, làm thơ gì? Dạ em xin gửi bài thơ đến toàn thể mọi người. Bao ngày hẹn ước chào dân, tình yêu ấp ủ một tầng trong tim. Bấy lâu đăng ký chương trình, những ngày anh đợi ghi hình cùng em. Từng đêm nhung nhớ đầy vơi, mơ về em đó khoảng trời bình yên. Sầu vương lòng trót ưu phiền, thầm thương trộm nhớ cô tiên là nàng. Muốn chung một mối tình lan, xin em đồng ý thiếp chàng sánh đôi. Mình yêu nhau nhé em ơi, nguyện thề suốt kiếp, trọn đời bên em. Hay quá anh ơi. Hả? Hay quá. Hay quá hả? Dạ. Rồi phải chi mà. Mơ thấy nàng tiên ở bên kia đó. Đó, hay quá. Để hồi qua Đây. coi bên đó tiên gì đây. Tình trường thì sao? Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em chưa có mối tình nào. Hả? Dạ. Lúc em còn đi học thì mẹ em nói tập trung học đi để sao nhãn việc học. Tới chừng đủ tuổi đi làm rồi thì mẹ em nói mới vô làm mà, từ từ đi, tập trung làm. Bây giờ cũng hơi lớn rồi. Nhưng mà không lẽ em không có yêu thầm ai, không có thích ai, rồi trong cơ quan làm cũng không ai theo đuổi mình? Em không thấy luôn á chị. Không thấy luôn? Trời ơi sao khó vậy cô? Kỳ vậy ta? Đàn ông trai quá trời mà không thấy ai luôn hả em? Em không thấy ai đeo đuổi em á anh. Không, trời ơi dễ thương quá. Không thấy ai đeo đuổi hết. Dạ. Nhưng mà em có cảm thấy rằng em thích một cái người đàn ông nào đó chưa? Dạ chưa luôn. Trời đất ơi. Em có cảm giác rằng em thích con trai không? Chưa thích ai sao biết được anh? Chưa biết. Có cảm giác rằng em thích con gái cũng chưa biết luôn. Trời đất ơi, cái gì cũng không biết hết trơn vậy, ca này khó à. Hoang mang quá, dễ thương quá vậy thiệt á. Dạ em cảm ơn. Trời ơi, đàn gái hơi bị được đó nha. Anh trai là trải qua tình trường như thế nào rồi? Bên đây là còn trinh nguyên luôn đó. Dạ em trải qua 3 mối tình. Trời ơi,
Đi 3 mối rồi. Nhưng mà hai mối tình trước là mối tình của học sinh sinh viên còn trẻ trâu á. Bây giờ muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào nè? Dạ em muốn tìm một bạn gái là về ngoại hình là cao 1m55 trở lên. Được. Da Bên kia. tóc dài. Rồi gì nữa? Dạ giới tính rõ ràng. Bên đây chưa rõ. Cái này anh không biết nha. Cái này một hồi em tự hiểu nãy giờ anh giao lưu rồi đó. Em nghe em kiểm tra đi nha. Một hồi qua kiểm tra thử coi sao. Rồi giới tính rõ ràng. Còn gì Dạ, nữa không? Không hôi nách rồi. Không hôi nách rồi. Hả? Không bị hôi nách rồi. Không bị hôi nách rồi. Sao vậy anh Linh? Nhà trai sao vậy? Dữ vậy? Sao mà em kỵ sao em thẳng thắn như vậy? Dạ người ta nói là không có gì làm tình yêu xa cách mà chỉ có hôi nách làm xa cách tình yêu. Em không có bị anh ơi. Trời ơi chết rồi, con gái tôi đẹp như thế này yên tâm đi, không có cái gì hết trơn á. Có là nãy giờ đây bốc mùi rồi. Bây giờ hỏi em gái nè, em gái muốn tìm người bạn trai như thế nào? Dạ em muốn cao một chút, Cao khoảng nhiêu? 1m65 trở lên. Bên kia cao nhiêu? Dạ em 1m70 à. Được. Dạ được, không để râu. Không đi đâu. Dạ. Ủa đi đâu có mắc mới gì không? Dạ tại hiện tại ba em đang để râu á, em nhìn thấy ai mà để râu em cứ tưởng là tuổi cỡ ba em. Trời đất Thiệt ơi. tình luôn. Không, cặp này có vẻ chưa gặp mặt tôi thấy xứng rồi đó. Giới tính Dạ. rõ ràng hả? Dạ. Thì em là rõ ràng không? Dạ rõ ràng em men nè. Men liền. Rồi bây giờ bao lâu thì em sẽ tiến tới hôn nhân được? Dạ 6 tháng đến 1 năm mà. Em chuẩn bị sẵn sàng mọi thứ chưa? Dạ em có nhà dưới Bình Phước rồi. Có nhà riêng Dạ. luôn? Dạ không, nhà chung với ba mẹ. Tại vì em phấn đấu là vài năm nữa em sẽ về quê, sống ở quê luôn, ở Bình Phước luôn. Về Bình Phước được không? Dạ xa quá nhưng mà chắc nếu như bạn nam bên kia tính tình tốt chút thì em sẽ suy nghĩ ráng lại. ha, cũng ráng. Cũng Rồi, ráng. thôi bây giờ mình hỏi thêm ý kiến người thân đi. Hôm nay em đi với ai nè? Dạ hôm nay em đi với mẹ, em gái với đồng nghiệp. Rồi cho chị gặp mẹ em. Xin chào anh Quyền Linh, xin chào các Tường và xin chào tất cả các khách mời ở trường quay và chào cháu. Cô là mẹ của Thảo Vi. Thảo Vi thì cũng hiền lắm đó, mà cũng khờ nữa. Năm nay là 25 tuổi rồi mà gia đình cũng sợ cho cháu có bồ có bịch. Từ cái ngày đi học tới giờ là cấm dứt khoát không cho bồ bịch. Mà ra đi làm cũng vậy, con cố gắng làm đó, tại vì con có sự nghiệp trong tay rồi thì cái gì cũng được. Mà cô nhận xét thì thấy em trai bên đây cũng được. Bấm nút thì là cái đó là do con, chứ còn mẹ thì thấy cũng được. Dạ nếu con dâu con gái mình đi về Bình Phước làm dâu cô thấy được không cô? Nếu mà có chồng thì phải theo chồng. Dạ đó. Ai cũng vậy. Dạ. Vậy thì tốt mẹ quá. cũng dễ quá ha. Dạ cảm ơn cô. Anh trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với thầy hiệu phó của trường cấp 3 và mẹ và chị gái cùng bạn bè. Lần đầu tiên cho phép chào Quỳnh Linh và Cát Tường. Dạ. Cùng toàn thể quý vị khán giả ở trong trường quay. Tôi là mẹ của bạn Nam. Tôi cũng đam mê cái chương trình này lâu rồi. Dạ. Lâu lắm rồi, bao nhiêu năm rồi, nhưng hôm nay mới được lên chương trình. Dạ. Tôi quá vui. Thì bây giờ nhận xét về bên bạn gái thì mẹ thấy là bạn gái bên này thì rất là dễ thương. Bấm nút thì các con tự quyết định, chứ còn mẹ thì mẹ thấy là ok, rất là ok. Mẹ ok là được rồi. Hết ạ. Cho em thầy hiệu phó có nói gì không? Dạ xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Xin chào tất cả các cô chú, các bạn đang có mặt ở trường quay. Thì tôi là trước đây là giáo viên dạy em nam năm lớp 12. Suốt 9 năm qua thì thầy chỉ nói với bạn nữ là một cái điều rất là ấn tượng ở Nam là rất là nghĩa tình. Có nghĩa là dù xa trường rồi xa lớp rồi xa thầy rồi nhưng mà năm nào cũng về thăm thầy hoặc vẫn liên lạc. Và trong cái tình cảm của con người chúng ta thì cái quan trọng nhất là cái nghĩa tình. Còn như mẹ Nam nói thì cái bấm nút là tùy các em. Nam ơi, bạn nữ bên này rất là dễ thương. Ok. Cảm ơn thầy. Cảm ơn thầy. Rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta hãy mở hàng rào ra để cho hai bạn trẻ gặp nhau nhé. Cố gắng lên này Nam. Mở cửa. Cô gái rất xinh xắn đấy. Mở cửa trái tim. Anh có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh ạ. Em có thể mở món quà đó. Đứng kế bên coi hợp ông Nam đứng sát bên.
sát bên. Ồ. Cái gì vậy? Tặng đôi dép là sao? Lần đầu tiên tôi thấy tặng bạn gái đôi dép mũ. Cái này em tặng để có ý nghĩa là nâng niu bàn chân của bạn nữ. Trời đất ơi. Nâng niu hả? Sao Dép tặng? này giống Dạ. dép lấy của tôi quá vậy. Dạ em. Dạ. Nhà anh Linh nhiều Dạ, dép em lắm là á. fan hâm mộ của anh Linh nè. À vậy à? Dạ em thấy ý tưởng này em lấy từ ý tưởng thấy anh hay mang đôi dép tổ ong á. À. Nên em tặng. Ồ vậy hay đó em, dép Dạ. hay đó em. Thử đi. Thiếu gì giày dép màu hồng mình phải tặng đôi dép tổ ong. Đặc Dạ. biệt, độc lạ. Dạ, dạ đúng À. rồi. Ấn tượng phải không? Dép màu hường tặng cho em. Đó chứ quà này quà hiếm đó em ha. Dạ. Nó lạ, độc, còn tặng thì mấy kia bình thường rồi ha. Dạ. Rồi, hai bạn đứng gần nhau để coi xem mọi người thấy có hợp lý không. Thấy có gương mặt phu thê không? Được đấy, cô gái Được. dễ thương lắm. Thôi, hai bạn về vị trí đi. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Em cảm thấy anh như thế nào? Dạ ngoại hình sáng sủa rất là coi được ạ. Cảm ơn em. Dạ. Thì anh cũng thấy em rất là dễ thương. Dạ em cảm ơn anh. Tính tình của em thì hơi hiền, với lại ít quan tâm tới vẻ bề ngoài của mình lắm. Anh có ý kiến về việc đó gì đó Không, anh thì cũng không quan trọng lắm về ngoại hình lắm. Cảm ơn anh về món quà. Dạ hôm nay em cũng có chuẩn bị một món quà tặng cho anh, tặng cho khán giả và hai MC ạ. Dạ em xin được hát một bài ạ. Dạ hát một khúc thôi ạ. Dạ. Mình yêu nhau bình yên thôi. Mình nói với nhau bao điều rồi. Ngày mai nắng lên bình minh sẽ tới. Tay nắm tay chẳng cách rời. Mình yêu nhau bình yên thôi. Mình nói cảm ơn với gió trời. Để những giấc mơ tự do bay mãi xa. Tay nắm tay về muôn nơi. Dạ em xin cảm ơn ạ. Mong mọi người thích ạ. Hay quá. Anh trai. Thôi bây giờ nè, đừng có hát nữa. Bên kia hát được rồi. Em cái gì đó, giả giọng hả? Châu Thanh Trì hả? Làm cho bạn nữ vui thử cái gây ấn tượng cái nào. Dạ, tỷ muội có bằng lòng về phước làm dâu của má ta không đó hả? Đối với ta tiền bạc không thành vấn đề đâu. 2.500.000 ta coi như 1.000 thôi. Tiền bạc chỉ là phù du thôi. Quan trọng đối với ta là không được hôi nách. Người ta nói không có gì làm tình yêu hôi nách, chỉ có hôi nách. Chỉ có hôi nách làm sao cách tình yêu. Ám ảnh cái vụ đó lắm đó hả? Đó gì gặp vụ đó nhiều lắm rồi hả? Chắc Dạ. có gặp rồi nên nè mới vậy chứ. Thôi vô Đừng nói chuyện vụ tình đó yêu nữa đi nha. kìa. Dạ, dạ. Cắt từ đây cái vụ đó. Rồi. Bây giờ mình vô chuyện tình cảm nè. Có một vấn đề muốn hỏi là nếu như anh có thể đi chơi với em, với bạn bè của em được không? Cái đó thì không thành vấn đề rồi. Cái đó thì anh cũng anh vui vẻ mà, tính tình anh vui vẻ hòa đồng mà. Tại em cũng có một nhóm bạn hay rủ nhau về nhà nấu ăn nữa. Thì em cũng muốn là có một người để đi chung với mình. Tại vì anh cũng biết nấu ăn, anh cũng biết nấu một số món ăn á. Em thì chỉ có thể phụ bếp, rửa rau thôi. Rồi nói chung đi, bên chàng trai này cũng có nhiều tài lẻ ha. Rất nhiều tài lẻ, cũng biết nấu nướng rồi chăm sóc. Đây cũng là một trong những người đàn ông gia đình. Vấn đề còn lại là bây giờ các bạn cảm nhận gì về nhau. Chúng ta hãy nhìn nhau 30 giây và sau đó nói lên những suy nghĩ của mình, những cảm nhận về người đối diện và đưa ra quyết định. Nào chàng trai, tiến tới gần và nói tất cả những cái gì mà nó động lại trong tim mình từ nãy giờ. Thì anh thấy em rất là dễ thương. Thì mình cho nhau một cơ hội nha em nha. Đặt tay vào nút bấm đi em. Nút bấm đâu? Thì bấm cũng phải đi tìm chứ. Tìm người yêu nó khó lắm á. Dạ. Chứ không phải đơn giản là các bạn gặp nhau đâu. Có thể là 20 mấy năm trời các bạn chưa biết các bạn là ai, quen với ai. Nhưng ngày hôm nay các bạn đã gặp trên đây thì cái duyên nó gần như đã có rồi đó. Phải kiểm tra lại con tim của mình một lần nữa xem chúng ta có phần với nhau hay không nha. Suy nghĩ Chuẩn thật bị. kỹ và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian.
Chúc mừng. Tay nhau nào. Bắt đầu từ giờ phút này, giờ phút mà có thể sau này các bạn sẽ ghi nhớ, đó là các bạn đồng ý hẹn hò với nhau trước mặt quan viên hai họ. Vâng, chào cô. Dạ, con xin hứa là sẽ chăm lo và quan tâm cho em, yêu thương em hết cuộc đời. Bây giờ xin bác, cô gái chưa bao giờ có nụ hôn đầu đời luôn đấy. Bác cho phép cháu được hôn em. Đó, thấy chưa? Đẹp đôi lắm á. Chúc hai bạn thật nhiều hạnh phúc. Thì chắc là đọc hay hơn nhiều, đọc mình cảm xúc hơn nhiều, mình đọc mình nhớ nhiều hơn nữa đó. Tưởng tượng á, mình tự đọc mình tưởng tượng Đúng nó rồi. ngộ lắm, không giống ai. Thế em nói trước đi, anh nhường em nói trước đi. Dạ. Anh đã có 2 cháu rồi á. Đúng thì anh nếu như mà đi tiếp một bước nữa thì anh có ngại có thêm em bé không? Không, cái đấy thì anh không ngại. Dạ. Vì nếu mà một gia đình mới thì mình phải có con cái để cho nó vui vẻ. Với hai nữa nó có cái sự ràng buộc. Cái đấy thì anh không ngại. Mà thậm chí là cũng phải có 1-2 đứa nữa. Đấy là chuyện là bình thường. Vì sao mà làm một cái gia đình mới mà. Đó là vậy. Thì lúc mà anh chia tay với vợ cũ á thì lý do có thể nói cho em lý do tại sao mà chị không cho anh gặp con không? Thì cái đấy thì vì sao khi chia tay rồi, khi mà anh quyết định ly hôn ở đấy thì có những người bạn trước ấy là xin cũng không muốn là ly hôn. Nhưng mà khi anh đã quyết, vì sao ly thân là 5 năm mà ly hôn đến nay cũng 3-4 năm rồi thì anh quyết định ly hôn. Vì sao không còn tình nghĩa, không còn tình cảm nữa thì ly hôn thì cô ta thì muốn là quay lại. Nhưng mà anh quyết định không thì từ cái sự đấy là đi là quyết định là độc chiếm, không có muốn cho gặp. Vậy anh cũng không có cách nào để liên lạc với hai bé? Có chứ, có liên lạc thì thông qua các anh chị bên nhà bác ở đấy thì vẫn biết bình thường, nhưng chẳng qua không trực tiếp thôi. Thì chị cũng đã có người mới cho anh ha? Cái đấy anh không biết. Anh có liên lạc đâu, 3-4 năm nay anh không có liên lạc. Gia đình bạn mới hẹn hò sau bao nhiêu vất vả khó khăn, chúng tôi tìm kiếm 2 cái hồ sơ gần như rất hợp với nhau. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ có nợ với nhau nữa. Bây giờ mình trò chuyện thông qua cái hàng rào đó để xem mình cảm nhận thế nào, rồi chúng ta sẽ cùng gặp mặt nha. Mời nhà trai. Dạ, em chào anh Quyền Linh Chào và em. chị Hồng Vân, và chào bạn bên kia và chào toàn bộ khán giả nữa. Em tên là Lưu Quốc Duy, năm nay 40 tuổi. Em sinh ra và lớn lên ở Thái Bình và đang làm việc ở Đồng Nai. Duy sinh ra Thái Bình, làm Duy việc thỏ Đồng thẻ Nai. quá, không nghe được luôn hả? Duy nói lớn Duy lên. nói lớn lại lần nữa nào cho anh kia nghe nào. Dạ, em sinh ra ở Thái Bình và lớn lên ở Thái Bình và đang làm việc và kinh doanh ở Đồng Nai. Hơi rung đúng không Duy? Dạ. Duy 40 tuổi nha. Sinh ra và lớn lên ở quê chị 2 Tấn đó. Quê ở Thái Bình phải không? Đúng rồi. Đang làm việc tại Đồng Nai. Làm gì Duy? Em kinh doanh nội thất. Kinh doanh nội thất. Mời nhà gái. Rồi mình giới thiệu đi cưng. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Diệu Thúy. Em năm nay 33 tuổi. Em sinh năm 88. Trời ơi, thiệt không? Dạ. Với 33 tuổi hả? Dạ. Thực sự nhìn tuổi 23 á. Dạ, em cảm ơn chị Hồng Ai có Vân. thể mà nói em là con số mà trên 3 được luôn á. Dạ, thì em quê ở Cần Thơ. Tuy nhiên thì em có chuyển lên Sài Gòn học và làm việc thì cũng gần 18 năm rồi. Dạ, thì em chuyển lên Sài Gòn từ năm lớp 8. Thì hiện tại em đang làm trưởng phòng mua hàng của một cái chuỗi bán lẻ. Dạ. Ở đâu cưng? Dạ, ở quận 1 ạ. Rồi mình ở đâu? Quận 1. Dạ, em thì nhà em ở Bình Chánh. Rồi. Dạ. Cô gái rất là nhí nhảnh trẻ trung đó. Bên nhà trai ơi. Thôi vậy sẵn em nói luôn cái ưu điểm và khuyết điểm của em đi. Dạ, điểm mạnh của em thì vì em sống tự lập từ nhỏ nên thành ra em rất là nhanh nhẹn và tính cách cũng rất là mạnh mẽ, nên thành ra là hầu như mọi người xung quanh em thì sẽ thấy em rất là lạc quan. Dạ. Còn điểm yếu thì đó cũng là điểm yếu của em luôn, tức là khi mà mình tự muốn làm mọi thứ một mình á thì thỉnh thoảng cái người bên cạnh của mình sẽ cảm thấy hơi cô đơn một chút. Mình mạnh mẽ quá. Dạ đúng rồi. Thôi còn bạn Duy. Dạ, ưu điểm khuyết điểm là gì? Em thì cũng ưu điểm thì coi như là cũng hòa đồng và vui vẻ. Và Vui vẻ cười tươi lên nào. Dạ. Hơi căng thẳng đúng không? Lần đầu tiên đúng không? Lần đầu tiên lên sân khấu. Dạ. Rồi vui vẻ nè. Gì nữa? Vui vẻ, hòa đồng và cũng rất
Rất hài hước một chút. Rất hài hước. Dạ. Đó Và là với hai đứa điều rất là đáng có trong cái gọi là thời đại 4.0 này ha. Vui vẻ, hài hước, hòa đồng. Dạ. Gì nữa? Thì có điểm yếu gì không? Điểm yếu là nhiều lúc là đôi khi kinh doanh là đôi khi là quyết đoán nó hơi nhanh. Quyết đoán hơi nhanh trong kinh doanh. Dạ. Dĩ nhiên. Đôi khi là đấy, như từ lĩnh vực mà bên bán đồ điện tử chuyển sang bên nội thất. Bên nội thất chỉ có trong vòng chưa đến 2 tiếng là đã đặt vé máy bay về ngoài đấy là học và chiến đấu ngay anh nhỉ. Tức là quyết đoán trong kinh doanh ha. Dạ. Nhưng mà so với đó kinh doanh điện tử bây giờ kinh doanh nội thất thì cái nào tốt hơn rồi? Thì kinh doanh điện tử nó bị thất bại, đâm em nhảy sang bên nội thất. Đúng rồi, mình phải chuyển liền. Thấy không được là chuyển liền. Mình có mấy mối tình rồi Duy? Em thì ngày trước thì đã kết hôn. Đã kết hôn. Và ly hôn cách đây 4 năm, mà ly thân là 5 năm. Ly thân 5 năm. Thì coi như từ hồi đấy giờ ly dị 4 năm. Dạ. Em với bà xã sống trong bao lâu? Sống được 7 năm rưỡi. 7 năm rưỡi. Có mấy cháu rồi? Có 2 cháu. Cháu lớn bao nhiêu? Cháu lớn nay 14 tuổi. 14 hả? Con trai hay con gái? Con trai. Còn đứa thứ hai? Bé năm nay là 8 tuổi. Là con gái? 8 tuổi con gái. Đang sống với ai? Sống với mẹ. Sống với mẹ. Rồi. Rồi, hiểu rồi. Và bên đây mình nghe vậy là mình có cái cảm nghĩ gì ngay lúc này? Tại vì thì em cũng có một lần đổ vỡ hôn nhân. Dạ. Vậy hả? Tụi em cũng ly dị cách đây 4 năm. Thì nhưng mà tụi em thì chưa có cháu. Nên thành ra là cái suy nghĩ nếu như mà có một người bạn mới và có thêm hai đứa trẻ đó thì cũng khá là vui. Vui. Yeah. Lời nữa đúng không? Dạ. Vậy là như vậy là hai bạn cũng có hoàn cảnh hơi gần giống nhau ha. Hai các bạn đã lỡ một chuyến đò rồi ha. Hy vọng hôm nay chúng ta sẽ có duyên để đi trên chuyến đò mới. Đúng. Để đi đến bến bờ khát vọng của tình yêu nha. Chào bà mối kìa Duy. Chào chị. Duy sao buồn quá vậy Duy? Nó hơi ngại chút. Hơi ngại hả? Rồi, vậy là cái mong muốn của em với cái người bạn đời tiếp theo này thì em mong muốn điều gì? Thì em chỉ cần là sống mà có trách nhiệm một chút, và với hai nữa biết chia sẻ. Và trong công việc làm ăn thì ví dụ mình kinh doanh ấy, mình là phải biết là trao đổi với nhau. Để ví dụ như muốn kinh doanh cái gì đấy là mình trao đổi với nhau để mà mình cùng làm việc. Đấy, nó phù hợp hơn. Đấy. Còn con người nó phải có cái chút tâm chút chị nhỉ. Đấy. Rồi còn về ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì dễ nhìn chút là được rồi. Dạ. Chứ có mẫu hình lý tưởng nào không Duy? Em thì cũng không quan trọng lắm. Nhưng mà quan trọng có tâm là chính. Có tâm chút xíu ha. Đó. Hỏi cái đàn gái có gọi là đúng tiêu chí của đàn trai không? Bây giờ thì hai cháu là ở với mẹ. Với mẹ rồi. Em có thường xuyên về thăm hai cháu không? Em cũng thỉnh thoảng. Vậy hả? Vẫn phải trợ cấp đúng không? Dạ, vì trợ cấp thì em đưa một lèo. Đưa một lèo. Dạ. Tức là đưa từ lúc một lần ly dị luôn. Đưa một lần thì từ hồi đấy giờ là người ta là không cho nói chuyện với bố nữa. Có nghĩa là đất đai các thứ ở Bình Dương là em cho hết. Đấy. Là em cho hết rồi. Cái lúc đấy là từ lúc đấy giờ đi là người ta không có cắt, không cho điện nữa. Không cho con gặp cha luôn. Đúng rồi. Ồ. Trời ơi. Lá rụng cũng về cội thôi. Đàn trai làm trai số nó khổ lắm Vân ơi. Thân trai 12 bến nước. Đôi khi nó lựa trúng bến đục nó cũng tội nghiệp đàn trai lắm. Trai khổ. Thương quá à. Trai thời đại 4.0 cũng khổ lắm. Do số phận hết á. Để hỏi có đàn gái có thương đàn trai không? Không, thì bây giờ thực ra tôi nghe tôi cũng cảm thấy rất là gọi là cảm thông, với lại nó có một cái sự gì mà nó cảm thấy hơi bị bất công cho bạn nam này một chút xíu. Đôi khi người trong cuộc thì mình cũng chưa biết như thế nào. Không, thì bây giờ biết đâu á, sau cái hôm nay á thì là cái điều đó nó lại làm một cái động lực để mà cho hai bạn gọi là đến với nhau và mau chóng có được một cái niềm vui mới và có được niềm vui mới. Rồi vậy đi. Đúng không? Cháu trai cháu gái, tại vì bên đây nhà nữ tôi là chưa có em bé. Từ từ cũng có thôi. Ông có hiểu không Mối? Thành ra là bây giờ nếu mà hai người đến với nhau thì chắc là tôi khuyến khích nhà gái tôi là có em bé liền đó. Để sớm đúng không?
Rồi. Giờ ông tôi coi tiếp mắt xúc nhà với nhà gái. gái tôi chút xíu nha. Rồi cứ che nhà gái hoài vậy. Ông đừng có gọi bằng cháu nha, tại vì á, nhìn cái mặt tưởng là nít nha. Đó, nhưng mà đây là một cô chào anh thiếu nữ Quyền Linh. rồi. Rồi chào em gái. Trẻ dễ sợ không? Xinh xắn mà. Ha. Rất là Trẻ dễ quá, thương, trẻ mặt trẻ rất là luôn. nét luôn á. Có thêm người bạn mới, có thêm 2 cháu cũng vui đúng không? Dạ. Có được gặp đâu mà thêm 2 cháu. Rồi từ từ cũng gặp được thôi. Có lẽ do một hoàn cảnh nào đó mà người ta chưa gặp được thôi. Yên tâm đi, không sao cả. Bây giờ nè, em muốn một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Tại vì em cũng tự lập á, nên thành ra em cũng muốn là cái người đàn ông đó cũng tự lập với có trách nhiệm. Còn ngoài ra thì ảnh theo hiện đại chút xíu cũng được. Và nói chung là tốt bụng. Tốt bụng. Dạ. Anh cũng chỉ yêu cầu em có tâm và em cũng yêu cầu anh tốt bụng. Thế hai người này là thấy có cái điểm chung rồi đó. Nhưng mà cái hoàn cảnh bây giờ nó đúng là cái đường đi nó cũng hơi khó khăn. Duy ở Bình Dương đúng không? Em đang ở Đồng Nai chỗ nào? Em ở ngay cầu Hóa An ạ. Cầu Hóa An, còn đây ở Bình Chánh. Bình Chánh. Độ xa lắm mà, có 2 chữ Bình không có gần luôn à? Không, nó 2 chữ Bình nhưng mà nó bình thôi. Vậy hả? Không xa cũng không gần. Nếu mà tình yêu đủ lớn thì có thể đến với nhau. Mình có khi nào nghĩ rằng mình sẽ về Bình Dương để làm việc không? Dạ cái đó thì... Rồi Bình Dương bây giờ phát triển một cách nào thì khủng khiếp luôn. Hôm qua tôi mới đi quay ở Bình Dương xong tôi hết hồn luôn. Ủa có quay Bình Dương hả? Có đi không? Thiệt má. Vậy à? Trời ơi, đẹp khủng khiếp luôn á. Đâu đi chỗ nào chỉ thôi coi. Chỗ An Gia đó, một cái khu biệt thự An Gia đó. Rồi. Rất đẹp luôn. Dạ. Ok, bây giờ về Bình Dương được ha. Về đó Dạ. mình có thể làm một cái công ty nào, hoặc mình có thể mở công ty giống như phụ công ty này làm ăn cũng được. Tại vì gia đình em thì vẫn có nhà ở dưới Cần Thơ, nên thành ra là ba mẹ thì vì cũng còn 2 bà yếu ở dưới, nên thành ra ba mẹ cũng đi về. Thì hiện tại nhà đã là 2 nhà rồi, một nhà Cần Thơ với một nhà ở Sài Gòn rồi. Sài Gòn ở với ai? Dạ em ở với em gái em. Em gái? Dạ. Nhà riêng mình đó hả cưng? Dạ đúng rồi. Là đã Bình mua Chánh nhà là ở Sài đâu, Gòn. chỗ nào? Em ở ngay khúc vòng xoay An Lạc á anh. Vậy là Dạ. gần quá. Thế Em thì ơi. thế thì gần chỗ mấy thằng bạn anh rồi. Đừng có nói gần mấy thằng bạn. Không mấy thằng bạn nó đang làm kinh doanh ở đấy. Dạ. Quan trọng là gần em thôi. Liên quan luôn á. Thì ý em hay lên chỗ ông bạn. Lên bạn hay ở đó luôn đi, được không? Lên trong Mình chuyển qua đó mình kinh doanh đồ nội thất ở vòng xoay An Lạc quận 6 được không? Thì kinh doanh đấy thì chỗ nào cũng được anh nhỉ. Riêng Đúng đất rồi. Sài Gòn ở chỗ nào cũng được, nhưng Chỉ mà có chỗ làm ăn tốt là mình có thể về được đúng không? cái đấy Rồi. không quan trọng. Đó là nãy giờ mình trao đổi qua lại rồi, bây giờ hỏi ý kiến Hỏi người thân coi sao. đi. Dạ. Em đi với ai vậy? Dạ em đi với ba mẹ. Có ba mẹ. Rồi. Xin chào đại diện nhà gái. Mình có ý kiến chút xíu anh chị nào. Coi tình hình nãy giờ trao đổi vậy mình có suy nghĩ sao? Xin chào hai MC, xin chào tất cả mọi người. Tôi là mẹ của cháu Thúy. Thì Thúy ở nhà là đứa con rất là ngoan, sống có trách nhiệm. Ở trường ấy thì thầy yêu bạn mến, đi làm thì đồng nghiệp cũng rất là thương. Thì hôm nay là có 5-6 người bạn đi theo luôn đó. Thì mẹ thấy anh bên này cũng rất là chững chạc và cũng trông rất là phúc hậu hiền lành. Mẹ mong là hai con là cho nhau cơ hội, tới đây gặp là cái duyên rồi, mình cho nhau cơ hội tìm hiểu, tiến xa hơn thì tốt. Xin hết. Thấy nhà gái thể hiện mức mà nói không dám nhìn luôn, sợ. Nghe nói tới ba mẹ nhà gái cái mặt rung coi như xanh lè chứ. Cười tươi lên nào, cười tươi lên lấy thiện cảm nào đồng chí Duy. Đã rung đây còn rung hơn đó Duy. Rồi, Duy đi với ai? Em đi với ba chị, em với một ông anh. Mời đại diện nhà trai. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Và em chào xin gia đình họ nhà gái và cùng quý vị trong khán giả trong hội trường quay hôm nay. Thì em thấy em Duy nhà em thì có rất là có trách nhiệm đến gia đình. Vâng, với lại em sống cũng thẳng, và em Thúy bên này thì cũng có một cái rất là mạnh mẽ, và em thấy hai em này cũng nên cho nhau một cơ hội để cho các em tiến tới có thể xa hơn. Em xin cảm ơn. Anh nãy mới chụp hình nữa đúng không? Rồi, cảm ơn hai gia đình nha.
Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt. Mở rào. Nào. Đó, cười tươi lên nha, mạnh mẽ lên nào Duy. Bắt đầu đi. Mình nhận hoa của mình trước đi, mình nhận Dạ. hoa trước rồi mình tặng quà sau. Rồi. Chào anh. Chào. Rồi anh Dạ, em tặng cảm em. ơn. Rồi. Nó lớn lên Duy. Dạ. Nói gì, nói lại, nói sao? Thì em tặng cho bạn rồi. Anh tặng chứ, anh Không, tặng em. em tặng cho bạn đây rồi. Thì gọi là bạn đi. Dạ. Dạ. Sao Em bạn cảm ơn được anh. người hơn người ta đến gần chục tuổi mà lại Thì bạn gì? quan bản này em đi ai cũng thế, em cũng chưa biết như thế nào nhưng cứ gọi là bạn ạ. Dạ. Anh tặng em, Dạ. chương trình này format là phải ăn với em. Rồi Em cảm ơn anh. em. Dạ Đó, em cũng có rồi, quà đó, tặng rồi anh. tặng đi Đứng nè. đó, đứng đó chưa. Tới gần nữa. Nó ý nghĩa luôn nha. Dạ. Đó. Em tặng anh. Rồi, cảm ơn em. Đây là một cái quyển sách cũ. Nó giống như là một cái ý nghĩa là cái giá trị của một người á, nó không quan trọng cái chuyện là nó mới hay nó cũ. Nó quan trọng ở cái chuyện nội dung của người đó. Và cái quyển sách này em rất là quý vì quyển sách này là của tác giả Nguyễn Nhật Ánh. Và em đã xếp hàng để mà chú Ánh ký tên vào đó. Rồi. Nên em đã giữ 9 năm rồi thì giờ em tặng anh. Rồi, cảm Trời ơn ơi, em. sao em lại có thể gọi là trao một cái mà nó quý của đời mình như vậy cho một Rồi, người ấy vậy? cảm ơn em. Rồi. Coi như gặp đây có duyên chị. Mở ra coi cưng, mở ra coi. Cái sách tựa gì vậy? Dạ. Yêu em đi anh hả? Dạ không. Sách của chú Ánh. Dạ. Có chữ ký của chú Ánh. Của chú Ánh luôn đó. Ủa vậy đó hả? Dạ Hai đây con ạ. mèo gì đó, trời ơi. Em cũng không rành cái quyển sách này. Nhưng mà em thì Anh cứ đọc đi Nhưng mà anh. thôi thì em về em đọc. Quý là quý ở cái gọi là cái sự mà bạn này bạn giữ quá lâu, 9 Dạ. năm xin cho bằng được cái chữ ký. Dạ. Gặp chị là chị không có tặng đâu, chị tặng cái khác dễ mua hơn. Dạ. Tặng cái sách đó mà không có chữ ký. Vậy là em đủ biết rồi đó ha. Dạ. Ok ha. Dạ. Dạ. Rồi đó, Dạ. ngồi nói Cảm chuyện ơn đi. anh. Sách này quý lắm á. Thực chất nếu như người nào khác là họ không tặng cái sách có chữ ký đâu. Dạ. Họ giữ làm kỷ niệm sẽ tặng một Vì quyển sách nào em khác. ở nhà thì cứ tầm 3-4 giờ sáng là em toàn nghe sách nói không à. Vậy à? Dạ. Thì sách thì đọc này thì cũng mất thời gian tí, còn sách nói để A2B thì nó hết hơn. Dạ. Nó vừa làm vừa nghe. Nhưng mà đọc sách rất là thú vị nha. Dạ. Chúng ta nghe nói chưa chắc ta đọc hay hơn nhiều, đọc mình cảm xúc hơn nhiều, mình đọc mình nhớ nhiều hơn nữa đó. Dạ. Tưởng tượng á, Ừ. mình tự đọc mình tưởng tượng Đúng nó rồi. ngộ lắm, không giống ai. Dạ. Thế em nói trước đi, anh nhường em nói trước đi. Dạ. Anh đã có 2 cháu rồi á. Đúng thì anh nếu như mà đi tiếp một bước nữa thì anh có ngại có thêm em bé không? Không, cái đấy thì anh không ngại. Dạ. Vì nếu mà một gia đình mới thì mình phải có con cái để cho nó vui vẻ. Với hai nữa nó có cái sự ràng buộc. Dạ. Cái đấy thì anh không ngại. Mà thậm chí là cũng phải có 1-2 đứa nữa. Đấy là chuyện là bình thường. Dạ. Vì sao mà làm một cái gia đình mới mà. Dạ. Đó là vậy. Thì lúc mà anh chia tay với vợ cũ á thì lý do có thể nói cho em lý do tại sao mà chị không cho anh gặp con không? Thì cái đấy thì vì sao khi chia tay rồi, khi mà anh quyết định anh ly hôn rồi đấy thì có những người bạn trước ấy là xin cũng không muốn là ly hôn. Nhưng mà khi anh đã quyết, vì sao ly thân là 5 năm mà ly hôn đến nay cũng 3-4 năm rồi thì anh quyết định ly hôn. Vì sao không còn tình nghĩa nữa, không còn tình cảm nữa thì ly hôn thì cô ta thì muốn là quay lại. Nhưng mà anh quyết định không thì từ cái sự đấy là đi là quyết không... định là độc chiếm, không có muốn cho gặp. Vậy anh cũng không có cách nào để liên lạc với hai bé? Có chứ, có liên lạc thì thông qua các anh chị bên nhà bác này ở đấy thì vẫn biết bình thường, nhưng chẳng qua không trực tiếp thôi. Dạ. Thì chị cũng đã có người mới cho anh ha? Cái đấy anh không biết. Anh có liên lạc đâu, 3-4 năm nay anh không có liên lạc. Dạ. Anh có gì muốn hỏi em không? Thì giờ thì cũng chưa biết gì hỏi, nhưng mà nói chung là trong cái gia đình ấy thì như em suy nghĩ như thế nào về cái chuyện hôn nhân? Em thì tại vì cuộc hôn nhân trước của em á,
chỉ có giống như chỉ có một người cùng cố gắng thay đổi bản thân thôi. Nên em nghĩ là cái hôn nhân nó là một cái gọi là cái phát triển cao hơn của tình yêu á, nên nó sẽ phải giúp mình thay đổi bản thân mình để phù hợp hơn với cái người bạn cùng với mình. Với thứ hai nữa là cũng giúp cho cả hai tốt hơn, thì đó là cũng một điều tốt. Thì em nghĩ hôn nhân cái ý nghĩa thiêng liêng của nó là như thế. Còn nếu chỉ kết hôn để có con thì không phải là suy nghĩ đó của em. Đúng rồi, vì sau cái chuyện hôn nhân đấy là cái chuyện mình sống cả đời. Mà mình có duyên nợ mình mới đến nhau. Cái đấy thì anh biết. Còn trong hôn nhân đấy đã là vợ chồng ấy thì phải là cùng một chí hướng. Đấy, cái đấy là quan điểm rõ ràng của anh. Và với hai nữa, cha mẹ hai bên đấy là cũng phải là như nhau. Có nghĩa là đối xử như nhau, không có phân biệt. Đấy. Cách sống giống nhau đó anh ha. Cách sống trong gia đình hai bên giống nhau. Không phải ý là mình đối xử cha mẹ mình như thế nào thì cha mẹ vợ mình đối xử, hoặc là cha mẹ chồng vợ như thế nào thì cha mẹ chồng mình cũng phải đối xử như thế. Cái đấy là quan điểm của anh. Đấy. Còn cái chuyện mà sống như thế nào đấy thì trong quá trình mình về mình với cân bằng lại được, chứ còn mà nói thì không thể được. Thì mình về mình trực tiếp là mình với người nào sai đấy, hoặc là người nào cái gì mà không tốt đấy thì bắt đầu sửa dần cho nó khớp. Đấy, như kiểu một cái bánh xe, một cái xích líp này nó chạy trơn tru thì nó vẫn tốt hơn, em có nhận không? Duy nói cho bạn gái biết mình có gia trưởng hay không? À không, gia trưởng thì anh không có gia trưởng. Và với hai nữa thì về nhà đấy thì nói chung là toàn bộ là bố mẹ quyết định hết, chứ còn anh không có quyết định cái gì hết. Mà với hai nữa, với các thứ em lúc nào cũng không có quyết định. Vì sao? Mình vui vẻ là mình không có cái chuyện gia trưởng. Sao? Em về nhà là bố mẹ quyết định hết hả? Dạ, thì ví dụ như nếu mà em mà muốn mua cái gì đó thì để ông bà em mua, chứ còn em cũng không quyết định là em mua cái gì đó, hoặc là em nó ấy cũng không mua. Nhưng nếu mà cái chuyện em muốn mua gì thì em có hỏi bố mẹ quyết định hay là em quyết định? Bố mẹ quyết định. Em muốn mua gì bố mẹ cũng quyết định luôn? Không, em ý là về nhà đấy, là về nhà là bố mẹ quyết định. Chứ còn ở trong đây thì em tự lập từ nhỏ. Đấy, chứ còn ở trong đây thì em quyết định. Từ công việc cho đến nọ kia là sao sau này mà cô gái về làm dâu mẹ đi, vợ em muốn mua điều gì đó thì em quyết định hay là bố mẹ em quyết định? Không, cái đấy là em quyết định chứ, vợ chồng quyết định chứ còn để không. hỏi cho rõ cái chuyện đó nha. Nãy nói cái chuyện gì để bố mẹ em quyết định thì anh cũng hơi lo. Ý anh nói là về gia đình. Chứ còn chuyện nói chung ba mẹ quyết định là đúng đó. Nhưng mà có những cái điều riêng là mình phải quyết định, mình phải có cái gọi là cái chứng kiến riêng của mình. Đúng rồi. Anh có ngại quen người nhỏ tuổi hơn quá không? Tại vì em cũng sẽ thường xuyên đi chơi, em cũng có nhiều bạn bè, mối quan hệ của em cũng rộng. Tại vì mình cũng làm ở công ty á, thì mình cũng có nhiều mối quan hệ với nhà cung cấp nè, bạn bè. Thì anh có ngại là nếu như mà em sẽ có nhiều thời gian bên ngoài nhiều, nhưng mà vẫn có thể cân bằng ở việc ở nhà không? Thì nói chung công việc ấy thì anh không có ngại gì hết. Vì sao? Đấy là mình cái giao lưu xã hội, mình phải làm ăn là mình thấy, kể cả anh cũng thế. Chứ không phải không có mối quan hệ thì mới có làm ăn. Thì cái đấy là chuyện không sợ. Vì nếu mà đã một người đi rồi thì một người ở nhà phải đạo diễn. Thì cái đấy thì giữa cái đấy là anh cân bằng được hết. Thế nên không sợ. Đấy là nếu mà về gia đình, vì anh đã là quá là vấp ngã với hai đứa trưởng thành rồi, thì anh hiểu được cái gia đình như thế nào rồi. Nếu mà có cuộc tranh luận quyết liệt thì ai trong hai người sẽ là người xuống nước và xin lỗi? Như nếu mà nói về cãi nhau, ví dụ xô xát ấy, hai vợ chồng ấy, thì tốt nhất là anh thì anh cũng chẳng có muốn nói nhiều, chỉ nói 1-2 câu. Còn phải nói nhiều quá ấy, thì anh cũng như bố anh thôi, thì lửng đi sang nhà khác xong rồi về. Nhà khác là thì nhà nào anh? Ý là ở quê là sang nhà bên cạnh rồi chơi tí rồi bắt đầu nó. Em tưởng qua nhà cô khác. Không, ở quê thì nhà hàng xóm. Đấy, nhưng mà em xong cái là em quay hỏi lại. anh coi là anh có ghen không? Không, em thì em không ghen. Em thì sống không, em mặt buồn thế hay ghen lắm à? Vì sao đến đây thì lần đầu tiên đến đây em cũng ngại, nói thẳng câu em cũng sợ, không dám nói thôi, chứ còn em cũng chẳng có ghen cái gì hết. Bây giờ vợ mình trẻ quá rồi, lại các mối quan hệ xã hội á, nhiều á, thì em nhắm thử coi em có không ghen được không? Cái chuyện mà vì em cứ phải bày tỏ ra cho bạn biết cái chuyện mà quan hệ xã hội đấy thì nó là cái chuyện làm ăn, chuyện bình thường. Nhưng mà mình làm sao mình cái tâm là mình chính, mình đừng làm có lỗi với người khác là được. Đến như em thấy đi ra ngoài không bao giờ em làm có lỗi với ai hết,
Đấy, thì mình cứ đặt địa vị mình vào cái địa vị của người khác thì mình sẽ xử lý được công việc thôi, chị nhỉ. Đấy, như thế. Rồi, bây giờ tương lai thì chúng ta đã lỡ một lần đò đó, bao giờ chúng ta có thể sắm đò mới đi tiếp nào? Đấy thì em nói trước, nói dạ này. Thì tại vì ba mẹ em cũng lo em là tuổi cũng lớn rồi đó, thì nên ba mẹ cũng đốc thúc đi cái chương trình này cũng lâu lắm rồi. Thì nói chung là mình đi cũng là một cách để mình thử xem là cái việc mà mình đang muốn làm á, mình có làm được hay không. Với thứ hai nữa là mình cũng muốn để cho ba mẹ vui lòng. Nhưng mà em nghĩ lên đây rồi thì có lẽ là em tìm hồ sơ để phù hợp á, cũng đã lâu rồi. Thì nếu mà gặp được anh thì cũng là một cái duyên. Em nghĩ nếu mà dành thời gian tìm hiểu á, thì em có thể tìm hiểu từ khoảng 6 tháng đến 1 năm thì có thể đám cưới. Thì cái đấy thì rồi ok, cái đấy thì anh không nói gì. Nếu như đám cưới, chúng ta sẽ nghĩ xem mình làm gì để phát triển kinh tế. Việc em làm, việc vợ làm, việc chồng làm, hay là hai người cùng hợp tác để mở một cái đúng rồi gì đó. Theo em là người đàn ông đó, trụ cột đó. Thì nếu mà mình đã về, ví dụ về một nhà đấy, thì tất nhiên là mình phải về một giường một mối, đúng không? Cùng phát triển. Ví dụ như em suy nghĩ ở có cái công việc này làm nó hay hơn, thì tất nhiên là cùng bàn bạc, cùng suy nghĩ thì nó về một mối cùng phát triển. Chứ còn mỗi người mà làm một cái thì nó tất nhiên là nó cũng ấy hơn. Mỗi người nơi cũng mệt ha. Dạ, cũng hơi mệt. Về Bình Chánh cũng được nha. Mở cửa hàng bán nội thất ha, vợ làm công ty thì cũng ổn đó. Dạ. Rồi, mình mong con trai hay con gái? Nói chung là con nào cũng được anh. Con nào cũng được ha. Thời buổi giờ con nào cũng được. Còn em? Em cũng vậy luôn, con nào cũng được. Đúng rồi, con cái là trời sinh. Bây giờ thế này, Duy bước tới nắm tay bạn gái và nói tất cả những cái gì mà mình đang suy nghĩ tận đáy lòng của mình nha. Nghĩ sao nói vậy để xem nào, nghĩ sao nói vậy, cảm xúc là bây giờ thế nào. Qua cuộc nói chuyện thì em cảm nhận người phụ nữ ấy là như thế nào, mạnh mẽ lên nào, nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Xác định mình đến với nhau ấy, thì anh cũng là cái chỗ dựa cho em. Dạ. Nói nhỏ quá không ai nghe gì hết. Che cho em lúc mưa lúc nắng. Dạ. Okay. Thật ra thì tại vì công việc thì em rất là mạnh mẽ với tự lập, nhưng mà tất nhiên là phụ nữ thì sẽ luôn luôn có những cái lúc mà yếu đuối á, thì em cũng mong là cái đi thường dạ. Cái đi anh che chở được. Dạ. Ok. Duy có thể hứa anh sẽ làm bờ vai vững vàng cho em gì đó. Thì em hứa rồi mà. Em hứa với bạn gái kìa. Thì giờ lại nói lại nữa. Thì anh cũng hứa coi như nếu mà có chuyện gì đấy, thì anh sẽ là cây cổ thụ. Dạ. Chống cho em. Dạ. Đấy thôi. Em cảm ơn. Hát đoạn nào đó tặng bạn gái đi. Em không biết hát. Nắm tay để bạn gái hát cũng được. Cứ nắm tay để ta trao nhau những cảm xúc để xem khi mà buông tay ra mình có gọi là sao xuyến gì hay không. Nhìn nhau đi, hát một đoạn nào đó. Tại vì mình quay hình vào tháng 5 á, em sẽ hát bài Ta Có Hẹn Với Tháng 5 nha. Em hát đoạn điệp khúc thôi. Hẹn nhau giữa tháng 5 khi trời đang nắng, hóa cơn mưa đầu mùa, để cơn mưa tươi mát những lắng lo, ngày bên nhau đón đưa. Tình yêu hãy giữ yên đây trong vòng tay ta như thế, vì có em đời ấm êm, mình có nhau như ngày xưa đã từng. Dạ xong. Hay quá vậy. Bạn gái hát rất hay nha. Bạn gái này là hơi bị đa tài đấy nha. Tháo vát xinh xắn. Đúng rồi, người mà đọc sách nữa đó là còn tuyệt vời hơn nữa. Thôi về vị trí đi nào. Chúng ta sẽ suy nghĩ 1 phút 30 giây và đưa ra quyết định của mình. Hai bạn để tay vào nút bấm. Nãy giờ chúng ta đã có duyên để gặp nhau trên sân khấu. Chúng ta đã trò chuyện với nhau. Dạ, đây ạ. Chúng ta đã nghe ý kiến của người thân. Chúng ta đã nắm tay nhau, đã nhìn thẳng vào mắt nhau. Còn bây giờ mình kiểm tra lại xem đây có phải là một nửa con tim của mình hay không. Nếu đúng, bấm ngay cái nút đó, không cần đếm. Nếu không đúng, không cần bấm. Quyền quyết định của các bạn. Khi chúng ta bấm
Chúng ta phải tự hỏi là trái tim của mình bấm hay không. Bấm là phải có trách nhiệm với nó nha. Nào, sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 3. Trời ơi, nhịp tim rất là đồng đều luôn. Rất đều. Đấy, hãy nắm tay nhau. Bắt đầu từ bây giờ, không phải bắt tay. Nào, nào, nắm tay thế nào? Dạ. Xen tay vào nhau nào. Dạ. Thấy chưa? Hình như là chưa có một cái thời yêu nhau nó thăng hoa về tình yêu. Tình yêu bây giờ 4.0 rồi nha. Nhanh gọn lẹ. Không là bạn mình nó nhanh hơn mình đó nha. Hiền nhát nữa. Anh nghĩ rằng là em gái cũng có thể chủ động trong tất cả các công việc. Bây giờ đừng có lo, quan trọng là hạnh phúc của chúng ta thôi. Nào, hãy nói gì với ba mẹ của bạn gái đi. Mình xin phép cho tụi con hẹn hò với nhau và hứa cái gì đó. Dạ, con chào hai bác ạ. Và chào con cũng xin phép cho con được tìm hiểu em Thúy. Và con nếu mà đi đến được với nhau thì con cũng là chỗ dựa và che chở cho em suốt đời. Và xin phép luôn, hai bác cho con xin hôn em Thúy. Cái hôn đầy yêu thương. Rồi con xin phép ạ. Thôi, mình xin phép nhé. Dạ. Rồi, cảm ơn chị. Đấy, một cô gái rất là hiện đại nha, rất là dễ thương, một giọng hát rất là truyền cảm, rất là hay luôn đó. Hãy cố gắng giữ lấy mối tình này, hãy cố gắng để phát triển cái tình yêu nó thăng hoa, hãy cố gắng là làm nhanh, gọn, lẹ, có thể từ đây tới cuối năm luôn nha. Hôm nay thì cái sự chứng kiến của gia đình, anh nghĩ rằng là một cái cuộc hội ngộ, một cái duyên và một cái nợ đó gần đến rồi đó. Cố gắng nha, cố gắng lên nào, đừng buông tay ra, nắm lấy tay nhau. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bất kỳ phong ba bão tố nào, nếu thật sự có yêu nhau hãy nắm tay nhau nha. Chắc chắn rồi. Bây giờ mình nhận quà nha, nhận quà. Nắm tay nhau chương trình chặt. chúc mừng hai bạn. Nhưng mà cái này là quà tặng riêng cho bạn Thúy ha, của nhãn hàng thép Vina QA. Một bộ son môi lì rất là đẹp, 5 màu. Eureka. Vậy mình có người bạn tên Thúy, nó không tặng cho bạn Thúy mình. Tiếp theo đó là cái kem chống nắng nha cưng. Kem chống nắng hiệu Relaxtil của Ý, đẹp lắm. Nói chung là rất là tốt luôn. Đây là máy lọc không khí Toshiba gửi tặng các bạn nha. Còn gì nữa máy không? này cũng tốt nữa nè. Còn gì nữa đang hết? xài. Hả? Hết rồi hả? Rồi, đây giữ lấy quyển sách của Nguyễn Nhật Ánh, có chữ ký quý lắm, đọc xong rồi có thể để nhà bạn gái cũng được, hai người đọc chung. Chúc các bạn hạnh phúc nha. Chúc bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống nha. Em cảm ơn. Đi qua đâu chị? Rồi, Duy này lời quá ha Duy ha. Đây đi bên đây cưng. Duy Thúy